Trước khi kết hôn, bố mẹ bảo tôi dùng một tờ vé số giả để thử lòng bạn trai. Dù sao nhà tôi cũng khá giả. Nhưng khi biết tôi trúng 20 triệu, bạn trai đã vội vàng yêu cầu tôi mua xe sang cho anh ta. Còn muốn tôi mua nhà cho bố mẹ anh ta nữa. Tôi vừa từ chối. Anh ta liền lấy cắp tờ vé số, rồi đá tôi một cái. Còn mắng tôi loại nghèo kiết xác không có số hưởng. Anh yêu, em trúng số rồi. Phương Phương, em nói thật à? Thật sự trúng số. Giọng cô ấy run run. Sau khi nhận được câu trả lời khẳng định, anh ta lập tức reo lên. Em ở đâu? Anh đến ngay bây giờ. Tôi vô thức quay lại nhìn bố mẹ đang ngồi trên sofa. Chỉ một giây không trả lời. Cố Đào lại thúc giục, sao không nói gì? Bố mẹ tôi trên sofa lườm nguyết liên tục. Họ làm vài động tác miệng với tôi. Tôi nhún vai trả lời, em ở nhà. Vậy anh tới ngay đây, em đợi anh nhé. Không đợi tôi nói gì, anh ta đã cúp máy. Nghe thấy tiền thì hận không thể nhảy dựng lên. Tên này không đáng tin. Đây chẳng phải phản ứng bình thường sao? Bạn nghe người khác trúng thưởng mà không kích động à? Cố Đào là bạn trai tôi từ thời đại học. Cũng là mối tình đầu của tôi. Dù gia cảnh anh ấy không tốt, nhưng rất dịu dàng, chu đáo và tích cực. Thường xuyên mang bữa sáng cho tôi, lại giúp tôi sửa bài luận. Chăm sóc tôi từng ly từng tí. Mọi người đều nghĩ anh ấy là bạn trai hoàn hảo. Tôi cũng vậy. Gần đây do công việc của anh ấy không thuận lợi, chúng tôi đã cãi nhau vài lần. Lúc tôi lau nước mắt bị bố tôi bắt gặp. Bố hỏi về quá trình yêu đương của chúng tôi. Sao lúc nào cũng là con tặng quà cho cậu ta? Ít khi cậu ta tặng con. Loại con trai như vậy không được. Hai đứa nên chia tay đi. Nhà cậu ta điều kiện không tốt. Tôi tặng thêm cậu ta chút thì sao? Sao phải vì chuyện này mà chia tay? Chẳng lẽ chỉ có người giàu mới được yêu đương sao? Thấy cha con chúng tôi sắp tranh cãi, mẹ tôi đề nghị cả hai cùng nhượng bộ. Dù sao tài sản nhà chúng tôi sau này cũng là của con. Về lựa chọn nửa kia, chúng ta vẫn cần quan sát kỹ hơn. Con thấy đúng không? Bố mẹ khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng. Tài sản cụ thể thế nào tôi không rõ lắm. Chỉ biết nhà tôi khá giả. Nhưng họ luôn dạy tôi rằng giàu sang dễ gây họa. Cho nên Cố Đào không biết tình hình thực tế của nhà tôi. Tôi tin chắc Cố Đào không phải loại người mà bố nói. Vì vậy tôi đồng ý với đề nghị của mẹ. Vì thế mới có màn hôm nay. Vé số là giả, nhưng thử thách là thật. Thấy tôi cãi lại, bố tôi bực tức định dạy dỗ tôi. Bây giờ nói gì với cậu ta cũng vô ích. Đợi cậu ta trải nghiệm xong, cậu ta sẽ hiểu. Cố Đào chắc chắn sẽ vượt qua thử thách. Tôi tin anh ấy. Ném lại câu đó, tôi tức giận rời khỏi biệt thự. Đi đến căn hộ nhỏ tôi thuê thường ngày. Không lâu sau, Cố Đào cũng đến. Anh ta vội vàng vào nhà kiểm tra số vé số. Sau khi đối chiếu xong, anh ta lập tức ôm chặt tôi. Quá tuyệt, Phương Phương. Em thật sự quá giỏi. Nằm trong vòng tay anh, tôi cảm nhận được sự ấm áp đã lâu không có. Vợ à, giờ em là bà chủ triệu phú rồi. Có thể mua cho anh đôi giày này không? Em biết em tốt nhất mà. Nhớ lại những gì bố tôi vừa nói. Rằng tên đó biết em trúng số. Tiếp theo chắc chắn sẽ đòi quà nhiều hơn nữa. Nhưng bình thường tôi cũng hay tặng quà cho anh ta mà. Huống chi, giá một đôi giày so với giải thưởng chẳng là gì cả. Tôi quyết đoán gật đầu đồng ý. Không vấn đề, vợ em thật sự quá tốt với anh. Cố Đào phấn khích vô cùng. Lại ôm chặt tôi thêm lần nữa. Chỉ một đôi giày thôi, anh ta đã phấn khích như vậy. Tôi cũng không khỏi chạnh lòng. Nhà Cố Đào thực sự không khá giả, nhưng luôn rất cố gắng và cầu tiến. Tôi thật sự nghĩ anh ấy xứng đáng. Sau niềm vui qua đi, Cố Đào kéo tôi ngồi trên ban công ngắm trăng. Anh ấy kể về thời gian trước, bị con nhà giàu trong công ty chế giễu, ngay cả chiếc xe tử tế cũng không có. Đang thương cảm cho anh ấy, anh ta lại nắm tay tôi nói, vợ à, em nhìn xem em trúng nhiều thế này, thuê xong còn dư 16 triệu. Đợi chúng ta cưới nhau rồi, mua cho anh chiếc xe mà anh từng nói với em. Chiếc hơn 1 triệu đó. Cố Đào mỉm cười gật đầu liên tục. Xe 1 triệu. Khách quan mà nói đã được coi là xe sang rồi. Chỉ trong tích tắc suy nghĩ, Cố Đào nắm lấy tay tôi nũng nịu. Vợ à, em nỡ để anh tiếp tục bị họ cười nhạo sao? Mua xong, anh sẽ không phải lo bị chế giễu nữa. Hơn nữa sau khi chúng ta cưới nhau, chắc chắn cũng cần có xe. Nếu mua thì mua loại tốt chút. Và cưng à, chỉ 1 triệu thôi. Em trúng nhiều thế này mà. Không tính là gì đâu. Bỗng nhiên tôi nhớ lại lời bố nói thêm một câu khác. Tên đó chắc chắn sẽ bóng gió đề cập đến chuyện cưới xin. Mục đích là muốn sớm khóa tiền của em lại. Hơn nữa những thứ đòi hỏi sẽ ngày càng đắt đỏ. Nếu em không mua, anh ta sẽ dùng chiêu bài tình cảm điên cuồng, còn pha lẫn một chút áp lực đạo đức. Sao mọi thứ đều đúng như bố nói vậy? Tôi hơi hoảng.
Tiếp theo, Cố Đào liên tục vẽ ra tương lai với tôi. Anh ấy hỏi tôi khi nào có thể sắp xếp hai bên gia đình gặp mặt. Hỏi tôi thích đám cưới kiểu gì, váy cưới ra sao. Nếu là trước đây, tôi nhất định sẽ vui mừng phát điên. Nhưng bây giờ nghe những điều này, trong đầu tôi không ngừng lặp lại những lời bố đã nói. Rõ ràng những gì Cố Đào nói không sai, nhưng tôi lại không kiềm được, xuất hiện một chút nghi ngờ. Trước đây nhắc đến chuyện cưới xin, anh ấy luôn nói sự nghiệp là chính. Bây giờ không cần phấn đấu sự nghiệp nữa sao? Giờ anh ấy vẽ tương lai cùng tôi. Có phải vì yêu tôi, muốn kết hôn với tôi, hay chỉ vì tiền của tôi? Không, không phải. Tình cảm của chúng tôi rất ổn định. Nếu không có áp lực kinh tế, không phải đương nhiên phải kết hôn sao? Sao lại nghiêm trọng vậy? Em không cần như vậy, thực ra chỉ là chuyện nhỏ thôi. Trong lúc hoảng loạn, tôi đáp một tiếng. Thực ra lúc đó tôi đang rối bời, hoàn toàn không nghe thấy anh ấy nói gì. Sau khi chúng ta cưới nhau, vẫn cần có không gian riêng, sống cùng người lớn tuổi dễ bị gò bó. Dù không biết anh ấy vừa nói gì, nhưng câu này tôi hoàn toàn đồng ý. Vì vậy, đợi khi đó, chỉ cần mua một căn nhà gần nơi chúng ta ở, cho mẹ tôi là được. Gì cơ? Để tôi mua nhà cho mẹ anh? Sao em ngạc nhiên thế? Anh vừa mới tính toán cho em xong mà. Em trừ tiền mua xe ra, chúng ta vẫn còn khoảng 14 triệu. Xe mua rồi, nhà cũng cần thay đổi. Sau này con cái đi học, phải mua nhà khu vực trường tốt, con phải tìm một trường tốt. Anh thấy khu sao Hà Loan không tệ. Khu sao Hà Loan thấp nhất là 6 triệu một căn. Dù tôi không nhạy cảm với tiền bạc, nhưng cũng biết với người bình thường, đây là một con số khổng lồ. Cố Đào tiếp tục tự nói một mình. Vẫn còn dư 8 triệu. Sau này con cái chúng ta cũng cần đi học. Chúng ta vẫn phải để dành một ít cho cuộc sống hàng ngày. Như vậy có thể tiết kiệm được 3 triệu. Em vừa rồi không phải rất lo lắng cho mẹ anh sao? Bà ấy sống một mình ở quê. Giờ anh đi làm, cả năm khó gặp anh một lần. Mẹ nuôi anh lớn như vậy không dễ dàng. Là con cái, hiếu kính người già chẳng phải lẽ đương nhiên sao? Tôi luôn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Cảm giác bứt rứt càng nặng thêm. Anh ấy có phải đang lên kế hoạch quá hiển nhiên không? Theo cách anh ấy nói, bố mẹ tôi cũng cần được phụng dưỡng chứ. Sao lại không để lại chút gì cho bố mẹ tôi? Đây là giải thưởng của tôi mà. Thấy tôi không trả lời, sắc mặt Cố Đào dần trở nên lạnh nhạt. Lông mày anh ta cau lại không che giấu. Em không muốn. Không phải em không muốn. Nhưng bố mẹ em thì sao? Phương Phương, bố mẹ em có lương hưu. Ở địa phương cũng có nhà riêng. Hoàn toàn không cần mua. Mẹ anh khác. Bà ấy chỉ là một phụ nữ nông thôn. So với bố mẹ em, bà ấy cần hơn, đúng không? Thế còn em thì sao? Giải thưởng của em chẳng dùng được tí nào cho bản thân. Không phải đã dùng để mua nhà và xe rồi sao? Phương Phương, bây giờ cuộc sống áp lực lớn thế này, đừng lúc nào cũng nghĩ đến hưởng thụ. Đêm hôm đó, chúng tôi không vui mà chia tay. Trước khi đi, anh ấy để lại câu cuối cùng. Phương Phương, anh chưa bao giờ nghĩ em lại đề phòng anh như vậy. Em có thực sự coi anh là người trong nhà không? Nhìn Cố Đào đập cửa bỏ đi, tôi nhớ lại câu cuối cùng bố nói. Đợi tên đó không lấy được tiền, mới là lúc bộ mặt thật của hắn lộ ra. Đêm đó, tôi nằm trên giường, trong lòng rung động từng cơn. Hắn đã tính toán sẵn đồ xa xỉ cho mình. Xe và nhà, cho con cái và mẹ cũng đã tính toán xong. Sao chỉ có tôi, không có gì cả? Hắn trách tôi không coi hắn là người trong nhà. Thế còn hắn, có đặt tôi vào lòng không? Hắn dường như không trong sáng như tôi nghĩ. Cũng không quan tâm tôi nhiều như vậy, thậm chí có thể là hoàn toàn không quan tâm. Tôi khóc mất nửa cái gối, rồi chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau tỉnh dậy, nhặt điện thoại lên, thấy lúc 5 giờ sáng, Cố Đào đã gửi cho tôi vài tin nhắn. Vợ à, gần đây anh làm việc quá mệt mỏi, không kiểm soát được cảm xúc. Nói năng hơi nặng lời, hôm nay chúng ta gặp nhau được không? Anh xin lỗi em, anh thực sự rất hối hận. Anh không nên đối xử với em như vậy, hôm nay chúng ta gặp nhau. Nói chuyện rõ ràng, được không? Hắn gửi rất nhiều tin nhận lỗi. Tôi đọc từng tin một, trong lòng không hề vui. Ngược lại, nghi ngờ càng tăng. Hắn thực sự nghĩ mình sai sao? Hay là hắn sợ tôi giận? Không mua đồ cho hắn, chỉ vì nhà và xe của mình thôi sao? Suy nghĩ kỹ lưỡng, cuối cùng tôi vẫn đồng ý. Dù sao tôi vẫn trân trọng 3 năm tình cảm này. Không muốn tin rằng anh ấy thực sự là kẻ thấp hèn. Tối hôm đó, Cố Đào mang hoa và bánh đến nhà tôi. Nhìn những bông hồng đỏ thắm, tôi cảm thấy hơi chua xót.
Hình như đây là lần đầu tiên anh ấy tặng tôi nhiều hoa như vậy. Trước đây, vào lễ tình nhân, anh ấy chỉ tặng một. Phương Phương, vé số của em còn không? Cảm giác có chút kỳ lạ, nhưng tôi vẫn gật đầu. Lấy từ trong túi ra, Cố Đào rõ ràng thở phào nhẹ nhõm. Đưa cất đi nhanh, đây là thứ rất quan trọng, không được làm mất. Tôi thở ơ bỏ vào túi. Lòng nặng chịu suy tư, một tờ vé số giả thì có gì quan trọng đâu. Tối qua chắc em khóc vì tủi thân rồi, đúng không? Xin lỗi, thật sự xin lỗi. Nhìn Cố Đào đầy vẻ hối lỗi, tôi bỗng nhiên lại đỏ hoe mắt. Thực sự xin lỗi, Phương Phương, dạo này mẹ anh sức khỏe rất kém. Bà luôn nói mình chẳng còn sống được bao lâu nữa, muốn gặp anh nhiều hơn. Nghe vậy tôi cảm thấy đau lòng, chưa kịp nói hết. Anh ta đã nghẹn ngào, tim tôi nhỏ lên. Cô ấy bị bệnh sao? Ừ, trước kia làm việc quá sức, giờ đủ loại bệnh lớn nhỏ cộng lại. Luôn phải nằm trên giường. Cảm giác tội lỗi dâng trào. Mặc dù tôi chưa từng gặp mẹ của Cố Đào, nhưng tôi luôn biết bà ấy không khỏe. Vậy mà tôi không hề biết tình trạng của cô ấy. Không sao đâu cưng à. Ban đầu cũng không muốn em lo lắng đâu. Phương Phương, anh thực sự rất thích em, nên mới tính toán chi tiết tương lai của chúng ta như vậy. Anh biết anh sai rồi. Sau này anh sẽ không quát em nữa, được không? Tôi nhẹ nhàng gật đầu. Nếu vì chuyện của cô ấy mà lo lắng, em có thể hiểu. Nếu em gặp trường hợp như vậy, em cũng sẽ lo lắng thôi. Hai chúng tôi lại nói chuyện thêm một lúc. Đột nhiên điện thoại của Cố Đào reo, anh ta đi sang một bên nghe máy. Kết thúc cuộc gọi liền trở lại nói công ty có chút việc. Anh phải về tăng ca. Sao giờ này còn bắt người ta tăng ca? Dự án gấp lắm. Thực ra anh đã xin nghỉ để đến tìm em. Tôi càng cảm thấy áy náy hơn. Công việc quan trọng, anh mau đi đi. Sau khi Cố Đào rời đi, tôi vô thức sờ vào túi. Lông mày nhíu lại, vé số mất rồi. Nhớ lại lúc nãy Cố Đào vội vàng rời đi. Tay hình như nắm chặt thứ gì đó, toàn thân tôi run rẩy. Chẳng lẽ khi ôm tôi xin lỗi, anh ta thực ra đang móc túi tôi? Trong sự không thể tin nổi, tôi vội vàng lấy điện thoại nhắn tin. Kết quả xuất hiện dấu chấm than màu đỏ. Tôi bị chặn rồi. Tôi đã nghĩ đến nhiều khả năng. Nghĩ rằng anh ta có thể chia tay tôi, nghĩ rằng anh ta có thể từ từ hành động. Nhưng tôi không bao giờ mơ tới, anh ta lại trực tiếp đi ăn trộm. Trở về nhà trong trạng thái mơ hồ, bố tôi vốn định nói vài câu. Nhưng vừa nhìn thấy sắc mặt tôi liền im lặng. Tôi kể lại mọi chuyện trong nước mắt. Biết đau là tốt. Đau thì sẽ nhớ. Lần sau sẽ không ngốc nghếch mù quáng tin người nữa. Ôi con gái, đều đau khổ thế này rồi. Sao ông không an ủi nó vài câu? Vé số là giả. Ít nhất Phương Phương vẫn chưa cưới tên đó. Chuyện này không phải may mắn lớn nhất sao? Ngày hôm sau, tôi bị bạn gọi điện đánh thức. Ê, Phương Phương, tớ đi dạo phố thấy Cố Đào đang mua túi ở NV. Sao đột nhiên anh ta có tiền thế? Ôi trời, Cố Đào còn dẫn theo một cô gái bên cạnh. Túi là anh ta chọn cho cô ấy, tớ chụp ảnh rồi. Hôm qua mới chặn tớ. Hôm nay đã đi mua đồ cho người mới rồi. Ngồi trên taxi, tôi nhìn bức ảnh bạn gửi. Giận đến mức toàn thân run rẩy. Trong ảnh, Cố Đào và một người phụ nữ thân mật khoác tay nhau. Đầu cúi xuống giường như đang hỏi ý kiến cô gái. Còn người phụ nữ đó tôi biết, là đồng nghiệp trong công ty của anh ta, tên là Liễu Như Yên, 3 năm yêu đương. Chưa bao giờ tặng tôi túi xách, thậm chí chưa từng tặng thứ gì vượt quá 100 tệ. Hóa ra, chỉ là tôi không xứng đáng thôi. Một giọt nước mắt rơi xuống màn hình. Đúng lúc đó, xe dừng lại. Từ xa tôi đã nhìn thấy hai người họ đứng sát nhau. Sau khi gọi một cuộc điện thoại, tôi lập tức lao vào cửa hàng. Dương Phương Phương, sao cô lại ở đây? Cô theo dõi tôi à? Sao cô có thể ghê tởm như vậy chứ? Nhớ ra rồi, cô không phải là bạn gái cũ của anh ta sao? Liễu Như Yên nhìn tôi từ đầu đến chân. Trên mặt đầy vẻ khinh thường, tôi nói, cô còn biết xấu hổ không? Cả công ty đều biết cô là loại người gì. Lúc Cố Đào nghèo khổ, cô chê anh ta nghèo, đến công ty cãi nhau với anh ta, rồi đá anh ta đi. Bây giờ phát hiện anh ta trúng số độc đắc, cô lại quay về nịnh bợ, quấn lấy anh ta. Đôi mắt tôi mở to, nắm chặt tay. Tôi chỉ đến công ty tìm anh ta một lần. Không ngờ anh ta lại nói về tôi như vậy. Việc tối qua lại bị bóp méo thành câu chuyện này. Chỉ trong một đêm, anh ta đã hoàn thành việc ăn cắp vé số, lên kế hoạch cho những bước tiếp theo, lan truyền tin đồn và ngay lập tức tìm người mới. Trước kia tôi sao không nhận ra anh ta tâm địa độc ác như vậy? Lúc này đây, tôi thực sự cảm ơn bố mẹ. Nếu không nhờ họ bảo tôi làm thế này, có lẽ tôi sẽ bị lừa đến chết. Cũng không biết được bộ mặt thật của anh ta.
Đúng là Cố Đào không biết xấu hổ. Trước kia anh ta chưa từng tặng tôi món quà nào vượt quá 100 tệ. Giờ lại dám đứng đây giả vờ giàu có. Tiền trúng số đã lấy được chưa? Chưa có tiền mà đã dám tiêu hoang rồi. Tên khốn chưa bao giờ trúng số đúng không? Này cuối tuần đại lý vé số không mở cửa. Dương Phương Phương, nhà cô có lẽ cũng không tồi. Nhưng bây giờ tôi có tiền rồi. Đã đạt tới độ cao mà cô không thể chạm tới. Cô có biết khi ở bên cô, tôi đã khó chịu thế nào không? Giờ thì tốt rồi, vé số tôi mua trúng giải rồi. Giờ tôi có tiền rồi. Có lẽ cả đời cô chưa bao giờ thấy nhiều tiền như vậy đâu. Chỉ có thể nói, loại nghèo hèn như cô, cả đời này không có mệnh làm giàu. Tôi bật cười. Được thôi, giờ anh có tiền rồi đúng không? Tôi rút điện thoại ra, lật các ghi chép chuyển khoản và mua quà cho anh ta. Vậy trả lại tiền quà đi. Sắc mặt Cố Đao thay đổi. Tiếp tục, 3 năm nay tôi tiêu cho anh tổng cộng khoảng 60.000. À đúng rồi. Bộ vesi trên người anh cũng là tôi mua cho anh. Tính thêm 8.000 nữa, cộng trừ các thứ khác, tổng cộng 70.000. Anh định trả thế nào? Sao? Anh không phải rất giàu sao? Không lẽ không lấy nổi số tiền nhỏ này? Hay muốn quỵt nợ? Biểu cảm kiêu ngạo của Liễu Như Yên hơi cứng lại. Cố Đao thì sắc mặt tái mét. Nhân viên bán hàng vừa rồi còn liếc mắt khinh thường. Bây giờ ánh mắt trở nên kỳ lạ. Không khí trở nên vô cùng lúng túng dưới ánh mắt chăm chú của mọi người xung quanh. Cố Đao nghiến răng. Chuyển nhanh cho tôi 70.000. Dương Phương Phương, cô của Nhiên keo kiệt. Chút tiền này cũng đòi hỏi lại từ tôi. Có tính là tôi tặng cô rồi. Dù sao sắp tới tôi sẽ có số tiền 8 con số. Nhưng thứ này chẳng đáng gì. Nói xong, Cố Đao quay sang nhân viên bán hàng hét lớn. Còn đứng ngay ra đó làm gì? Sao không đuổi cô ta ra ngoài? Loại nghèo hèn như cô ta sao mua nổi đồ ở đây? Nhân viên bán hàng hơi do dự. Kết quả, đồng nghiệp nữ bên cạnh Cố Đao đột nhiên đẩy tôi. Nghèo hèn mau cút đi. Tôi định tránh người, nhưng một lực đỡ từ phía sau giữ tôi lại. Cô là cái gì mà dám đẩy con gái tôi? Bố mẹ, sao bố mẹ lại đến đây? Vừa nãy lúc con ra khỏi nhà đã thấy có gì đó không ổn. Bố mẹ lo lắng cho con nên theo tới đây. Mẹ tôi bước tới nhân viên bán hàng. Ở đây các người được đào tạo kiểu gì vậy? Vừa rồi định đuổi khách hàng ra ngoài à? Có muốn làm nữa không? Cố Đao cảnh giác đứng tại chỗ, nhìn chằm chằm vào gia đình chúng tôi. Đột nhiên anh ta bật cười lớn. Dương Phương Phương, đúng là có tài thật. Đáy lòng cô tôi còn không rõ sao. Chỉ có vài đồng bạc lẻ mà thôi. 3 năm rồi chưa từng có đồ xa xỉ trên người, giờ lại giả vờ ở đây. Để giữ thể diện, cô lại tìm hai người này để giả giàu. Bố mẹ tôi thản nhiên nhìn Cố Đao. Lúc này, một chiếc xe nhỏ dừng khẩn cấp lao vào, chạy thẳng tới gia đình chúng tôi. Ôi trời, Diệp Tổng, Chu Tổng, sao hai vị lại tự đến đây? Có mô mã nào cần cứ nói, chúng tôi sẽ gửi qua. Nói xong, cô ta lại trừng mắt nhìn nhân viên bán hàng. Khách hàng VIP lớn như vậy mà cô không nhớ. Diệp tiểu thư gọi tôi đến có việc gì? Hai người kia ở đây. Có lẽ ảnh hưởng đến phong cách của cửa hàng. Quản lý lập tức hiểu ra. Nhắc nhở nhân viên, khách hàng lớn mà một người cũng không nhớ. Nói xong, quản lý tiến đến trước mặt Cố Đao. Xin hỏi hai vị khách quý. Nghe rõ rồi chứ? Vậy hai vị tự đi hay cần chúng tôi mời ra? Chúng tôi là khách hàng đấy. Đúng, nhưng Diệp tiểu thư là khách quen của chúng tôi. VIP cao cấp. Vậy hai vị tự đi hay thế nào? VIP cao cấp? Đùa sao có thể là... Chưa kịp để Cố Đao nói xong, quản lý vẫy tay. Bảo vệ lịch sự mời Cố Đao và đồng nghiệp ra ngoài. Vừa về nhà cùng bố mẹ, điện thoại rung lên. Nhìn vào, hóa ra Cố Đao đã kéo tôi ra khỏi danh sách đen. VIP cao cấp, anh đang đùa phải không? Sao anh có thể là... Anh tên rõ ràng là... Chưa đợi Cố Đao nói xong, quản lý vẫy tay. Bảo vệ lịch sự mời Cố Đao và đồng nghiệp ra ngoài. Vừa về nhà cùng bố mẹ, điện thoại rung lên. Nhìn vào, hóa ra Cố Đao đã kéo tôi ra khỏi danh sách đen. Bố mẹ cô rõ ràng rất giàu, cô trước giờ đều lừa tôi. Dương Phương Phương, cô còn biết xấu hổ không? Tôi đối với cô cũng không tệ mà. Nhà cô mở đại công ty. Mỗi lần mua quà cho tôi chỉ mua chút ít. Không trách vé số mất rồi. Cô vẫn bình tĩnh, cũng không đòi lại. Hóa ra cô luôn giả vờ. Anh ta vẫn chưa nhận ra vé số. Tôi quyết định trêu anh ta một chút. Thực ra từ đầu cô đã coi thường tôi đúng không? Tôi biết mỗi lần cô mua đồ cho tôi quyết định trêu anh ta một chút. Cố Đao, anh còn biết xấu hổ không? Cho dù nhà tôi có giàu, ai quy định tôi phải tiêu nhiều tiền cho anh? Anh tự soi gương xem mình có xứng không? Hóa ra từ đầu anh thực sự coi thường tôi đúng không? Tôi biết mỗi lần anh mua đồ cho tôi, trong lòng đều cảm thấy bố thí rất sướng, đúng không? Tôi biết anh là loại người như vậy. May mà giờ tôi cũng có tiền rồi. Anh nghĩ mình có thể giỏi hơn tôi được bao nhiêu? Cố Đao, trước kia anh giả vờ giỏi thật. Tôi chưa bao giờ coi thường anh.
Nhưng bây giờ thì đúng là tôi khinh thường anh. Loại người như anh, cho dù có tiền thì sao? Chẳng qua chỉ từ kẻ nghèo hèn thành kẻ giàu hèn mà thôi. Bản chất vẫn là rác rưởi khiến người khác khinh thường. Cuối cùng, tôi khuyên anh một câu. Trời không rơi bánh xuống đâu. Việc tốt thì anh tự lo liệu đi. Sau khi xử lý Cố Đào xong, tôi lập tức chặn anh ta hoàn toàn. Ngày hôm sau, cùng bố mẹ đi uống trà, bố tôi kể lại chuyện của Cố Đào vừa nghe được. Cười nói với tôi, tên đó mời cả công ty ăn ở nhà hàng sang trọng. Kết quả giữa bữa ăn, anh ta mắng chửi lãnh đạo từng bắt anh ta tăng ca. Anh ta lớn tiếng tuyên bố rằng sắp có tiền. Rồi lập tức nghỉ việc, anh ta còn chạy đi mua nhà. Cùng mẹ đi. Lúc trả tiền đặt cọc mắt cũng không hề nháy. Đặt cọc bằng tiền của mẹ. Nhà anh ta không phải rất nghèo sao? Vé số là giả. Không có tiền. Sao anh ta có thể trả được tiền đặt cọc? Mẹ anh ta không phải đang nằm liệt giường sao? Mẹ anh ta trông hồng hào, sức khỏe dồi dào, nhìn còn khỏe hơn cả tôi. Bố anh ta vẫn sống. Nhà họ ở nông thôn có nhà tự xây và đất đai. Có lẽ đã bán nhà ở nông thôn, rồi lấy tiền để trả cọc. Tôi cứ tưởng anh ta hiếu thảo lắm chứ. Hóa ra để lừa tiền, cả chuyện mẹ mình sắp chết cũng có thể bịa ra được. Tôi nhớ lại dáng vẻ thương hại anh ta của mình trước đây. Muốn tát mình hai cái thật mạnh. Nhưng chợt nghĩ lại, tôi lại bật cười. Thật muốn biết, người này khi phát hiện ra chiếc vé số mà anh ta coi như phao cứu sinh, là nền tảng cuộc đời mình hóa ra là giả, sẽ có biểu cảm gì đây? Thứ hai đã đến như dự kiến, hôm nay là ngày thứ ba kể từ khi tôi và Cố Đào chia tay, cũng là ngày Cố Đào sắp phát hiện vé số là giả. Trong tin tức địa phương, tôi nhìn thấy bóng dáng của Cố Đào, một người đàn ông làm giả vé số, dẫn cả gia đình đi nhận giải. Bị nhân viên phát hiện tại chỗ. Trên mặt Cố Đào bị làm mờ. Nhưng tôi vẫn nhận ra ngay. Tối hôm đó, cảnh sát gọi điện thoại xác minh tình hình, nói rằng Cố Đào vì làm giả vé số đã bị tạm giữ. Anh ta biện minh rằng vé số là do anh ta lấy trộm từ tôi. Cố Đào có thể sẽ bị buộc tội lừa đảo. Nghĩ đến việc chúng tôi đã yêu nhau 3 năm, tôi cảm thấy hơi thương, nhưng nếu để Cố Đào ngồi tù cả đời, bố mẹ sẽ không đồng ý. Khi bố mẹ bảo tôi dùng vé số giả để thử thách cậu ta, đã cân nhắc vấn đề này rồi. Chỉ cần anh ta thừa nhận hành 6 trộm cắp, nếu bị tạm giữ hành chính 15 ngày thì không thể trốn được nữa. Giao cho luật sư xử lý đi, để cậu ta nếm chút khổ sở. Phương Phương, mẹ nói chuyện nghiêm túc với con, có một chàng trai. Ngày mai con đi gặp thử xem. Tôi cảm thấy hơi kháng cự. Tôi vừa trải qua cuộc chia tay đau đớn. Chia tay rồi thì càng tốt chứ sao. Nếu con có bạn trai thì mẹ cũng không giới thiệu được. Mẹ nói cho con biết, cậu bé này mẹ hiểu rõ từ đầu đến cuối. Nhân phẩm tốt, đẹp trai, năng lực cũng ổn. Gia đình cũng môn đăng hộ đối với nhà mình. Ngoại trừ điều cuối cùng mẹ nói. Trước kia tôi nhìn Cố Đào cũng như vậy. Không thể cãi lại mẹ. Tôi chỉ có thể đồng ý đi gặp thử. Học trưởng Tống, sao lại là anh? Đã về nước rồi à? Hóa ra là người quen. Học trưởng Tống là người phụ trách tiếp sinh viên mới khi tôi nhập học. Quan hệ của chúng tôi rất tốt. Sau đó anh ấy phải xuất ngoại, liên lạc dần ít đi. Lúc đó cũng đúng lúc Cố Đào đang theo đuổi tôi. Vừa trò chuyện, một số vấn đề bất thường bắt đầu lộ ra. Anh nói những bữa sáng đó thực ra là do anh gửi. Không phải do Cố Đào gửi sao? Tôi chỉ mới gửi ngày đầu tiên, giáo sư liền thông báo có cơ hội du học sâu rộng. Không muốn làm nỡ giờ em, cho nên sau đó tôi đều nhờ người khác giúp gửi. Không ký tên thì có sao đâu. Tôi ngây người. Hóa ra lúc đó Cố Đào là người nhận đơn hàng. Đi giao bữa sáng để lừa tôi. Nhưng thứ đó đều là tự anh ta mua. Khổ thân tôi, còn cảm động vì cái trò này gần chết. Không trách sau khi anh ta theo đuổi được tôi, việc giao bữa sáng lúc có lúc không. Hóa ra là vì lý do này, từ đầu tôi đã bị lừa rồi. Tôi giận dữ không thể kiềm chế, nên yêu cầu cửa hàng xa xỉ cung cấp đoạn video giám sát hôm đó. Luật sư đã nộp bằng chứng cho cảnh sát. Vé số tôi mua trúng giải rồi. Giờ tôi có tiền rồi. Có lẽ cả đời cô chưa bao giờ thấy nhiều tiền như vậy đâu. Chỉ có thể nói loại nghèo hèn như cô, cả đời này không có mệnh làm giàu. Từ đầu đến cuối, tôi chỉ nói miệng với Cố Đào rằng tôi đã trúng thưởng. Cố Đào không thể cung cấp bằng chứng tự biện minh. Thêm vào đó, hôm đó anh ta gây rối tại trung tâm vé số. Cuối cùng, Cố Đào vì tội lừa đảo số tiền lớn, bị tuyên án 10 năm tù.